Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của The IELTS Workshop. Mình là An Quyên và ngày hôm nay chúng mình hãy cùng nhau đi qua một bài mẫu IELTS Speaking Part 2 với chủ đề là Describe a time when you receive money as a gift. Khi gặp đề bài này trong phòng thi thì có thể là chúng ta sẽ bị bối rối một chút, bởi vì đây không phải là một đề bài dễ để có thể đưa ra một câu trả lời chất lượng kéo dài 2 phút đồng hồ. Vậy thì bí quyết ở đây là gì? Đối với mình thì mình sẽ phân tích thật là kỹ xem là cái dịp đó đặc biệt như thế nào, cái người mà tặng cho chúng ta khoản tiền đó đặc biệt ra làm sao, và đến phần mục đích sử dụng khoản tiền đó thì mọi người có thể chia ra làm nhiều mục đích khác nhau để khiến cho câu trả lời của chúng ta kỹ càng hơn, chi tiết hơn và có nhiều thông tin hơn để cung cấp cho giám khảo, và từ đó chúng ta sẽ có thể sử dụng được nhiều ngôn ngữ hơn trong bài nói của mình. Đối với bài nói này thì chúng ta sẽ không có một cái khoản ngôn ngữ nhất định để có thể sử dụng, bởi vì nó còn phụ thuộc vào việc là cái dịp mà mọi người kể là dịp nào, người tặng cho mọi người khoản tiền đó là ai, cũng như là mục đích của mọi người sử dụng khoản tiền đó là gì. Trong bài mẫu ngày hôm nay thì mình sẽ kể về một lần mà mình nhận được khoản tiền khi mà mình mới tốt nghiệp đại học, và sau đó thì mình đã chia khoản tiền ra làm 2 phần. Một phần mình dùng để làm lời cảm ơn cho những người mà đã giúp đỡ mình trong những đường mà mình đã đi qua, và một phần thì mình dùng để chuẩn bị cho chặng đường sắp tới của mình. Vậy thì chúng mình hãy cùng đến với cả bài mẫu nhé. Giving cash as a present is thought by many to be somewhat inelegant or incurred. Within my family, however, we do this quite often, since our wants and needs are drastically different, and so we think that it is best to leave the decision to the recipient themselves. So I normally wouldn't be taken aback by an envelope of money gifted to me by my mom or close relative. But there's this one time when I was quite surprised when proffered one, both by the giver and the sum of cash. Back then, I had just freshly graduated from the honors program in my university, thankfully, with high distinction. Upon hearing the news, my aunt, who had been living in Germany and whom I hadn't seen for 6 years, secretly flew back to Vietnam to pay me a visit and to give me a pat on the back, literally. I was buzzing enough just to see her, and I wasn't at all expecting any presents, so her handing me a pack, which she called a coin to Witcher, confused me a bit. But what made me completely flabbergasted was the large bundle of cash inside. At first, I was reluctant to accept it. I felt like I would be sponging off my aunt doing so. Yet, she insisted, saying that it was for celebrating a significant milestone in my life. I was so grateful and considered it only appropriate to take out a small part of that to buy her a small present. You know, something with a breeze of Vietnam, so she could bring along when she is not in the hometown. I took another portion to prepare a gift for my mom, whose love and support I would have never accomplished anything without. And another one for my thesis supervisor, who had been an absolute angel to me. The remaining amount I have been saving for my later academic pursuit, hopefully a master's degree abroad. So there you go, the story of me using my gift to show appreciation of the path I had taken and getting ready for the path ahead. Và đó là bài mẫu IELTS Speaking Part 2 ngày hôm nay của mình. Hy vọng rằng các bạn đã học được nhiều điều thú vị từ bài mẫu trên. Và trong năm 2023, hãy để The IELTS Workshop trở thành tri kỷ IELTS của bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye!